Bạn đã bao giờ mua vé số chưa? Có bao giờ bạn tin rằng chỉ với 10.000 đồng, vận may có thể thay đổi cả cuộc đời mình? Hay bạn từng chứng kiến một người quen bỏ cả tháng lương để mua hàng xấp vé số mỗi ngày chỉ với hy vọng một ngày sẽ trúng độc đắc? Nếu bạn cũng từng tự hỏi vì sao người ta lại mê mẩn xổ số đến vậy, thì video này là dành cho bạn. Trước khi cùng khám phá những sự thật bất ngờ và sâu sắc phía sau những tờ vé số tưởng chừng đơn giản ấy, hãy dành một giây để ủng hộ kênh Vì Sao bằng cách nhấn nút like, đăng ký và bật chuông thông báo. Sự ủng hộ của bạn là nguồn động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng và đầy cuốn hút như thế này. Lịch sử và sự phổ biến của xổ số. Để hiểu vì sao xổ số lại phổ biến đến vậy, chúng ta cần nhìn lại lịch sử của nó, bắt đầu từ hàng ngàn năm trước. Ở Trung Quốc cổ đại, vào thời nhà Hán, một hình thức tương tự xổ số, gọi là bạch phiếu, đã được dùng để tài trợ cho việc xây dựng vạn lý trường thành. Từ đó, hình thức rút thăm trúng thưởng không còn chỉ là trò chơi, mà trở thành công cụ huy động tài chính đầy quyền lực. Tại La Mã cổ đại, mỗi dịp lễ Saturnalia, người dân đều háo hức chờ đợi những phần thưởng được phát qua hình thức rút thăm mà đến Hoàng đế Nero cũng từng tham gia tổ chức. Sự hấp dẫn của ngẫu nhiên, của hy vọng đã khiến xổ số lan nhanh khắp châu Âu thời Trung đại. Tại Ý, hình thức xổ số hiện đại bắt đầu nhen nhóm từ thành phố Genoa, nơi người ta dùng rút thăm để chọn nghị sĩ. Rồi đến Pháp, vua François I tổ chức Loterie Royale, xổ số hoàng gia, dù sau này bị cấm vì bị xem là hình thức đánh bạc nhà nước. Hà Lan mới là nơi nâng xổ số thành hệ thống nhà nước chính thức. Từ năm 1726, thành phố Amsterdam đã tổ chức xổ số để tài trợ xây cầu, mở trường học, xây dựng cộng đồng. Nó đã trở thành một mô hình tài chính công được nhân rộng. Ở Mỹ, khởi đầu là những bang nhỏ dùng xổ số để xây dựng cơ sở hạ tầng. Nhưng đến giữa thế kỷ 20, với sự ra đời của Powerball và Mega Millions, hai hệ thống xổ số quy mô liên bang, ngành công nghiệp này đã bùng nổ. Doanh thu hàng năm lên đến hàng chục tỷ đô. Tại Việt Nam, xổ số cũng có mặt từ sớm, đặc biệt là ở miền Nam trước năm 1975. Sau ngày thống nhất, hệ thống xổ số kiến thiết toàn quốc được phát triển và mở rộng. Năm 2016, Vietlott chính thức ra mắt, mang đến mô hình tự chọn số như Mega 6/45, Power 6/55. Và rồi Keno xuất hiện với tần suất quay liên tục, mỗi 10 phút như một làn gió mới cho những ai tìm kiếm niềm vui nhanh chóng. Điều gì khiến xổ số trở nên phổ biến đến vậy? Phải chăng là vì nó rẻ, dễ chơi, mà phần thưởng thì cực kỳ hấp dẫn? Hay bởi nó được phân phối rộng rãi, từ đại lý vé số dạo đến các cửa hàng tiện lợi và cả trên điện thoại di động? Có lẽ là tất cả những điều đó, cộng với một điều nữa, con người luôn bị hấp dẫn bởi hy vọng. Và xổ số, với tấm vé nhỏ bé, mang lại cảm giác rằng cuộc sống có thể thay đổi chỉ trong một khoảnh khắc. Tâm lý học đằng sau việc mua vé số. Nhưng sâu xa hơn, xổ số không chỉ là một trò chơi. Nó là một hành vi tâm lý đầy cảm xúc. Khi người ta chọn một dãy số, có thể là ngày sinh, biển số xe hay con số may mắn, họ không chỉ mua một tờ vé, họ đang mua hy vọng, mua cảm giác được kiểm soát số phận. Chúng ta thường bị cuốn vào ảo giác kiểm soát, tin rằng nếu tự chọn số, mình sẽ có cơ hội cao hơn. Thêm vào đó là xu hướng thiên lệch lạc quan, khi người ta luôn nghĩ rằng hôm nay mình sẽ khác, có điều gì đó đang chờ mình. Tâm lý sợ bỏ lỡ, hay còn gọi là FOMO, cũng khiến nhiều người liên tục mua vé, vì lo rằng nếu hôm nay trúng mà mình không mua thì sao. Điều đáng nói là ngay cả khi chưa trúng, cảm giác hồi hộp chờ đợi cũng đủ tạo ra dopamine, chất dẫn truyền thần kinh mang lại khoái cảm. Nó nuôi dưỡng hành vi lặp đi lặp lại và khiến não bộ yêu thích trạng thái chờ đợi điều kỳ diệu. Trong khi đó, xã hội cũng góp phần thúc đẩy. Khi ai đó khoe vừa trúng số, dù chỉ là 100.000 đồng, thì ta cũng cảm thấy, biết đâu mình cũng trúng được. Cảm giác đồng thuận xã hội ấy khiến việc mua vé trở nên bình thường, thậm chí đáng thử. Góc nhìn xác suất, bạn có thực sự hiểu tỷ lệ trúng? Giờ hãy thử quay về thực tế một chút. Tỷ lệ trúng Mega 6/45 là 1 trên hơn 8 triệu. Còn Power 6/55 lên đến gần 28 triệu. Con số đó có ý nghĩa gì? Nó giống như việc bạn phải chọn đúng một hạt cát trong cả bãi biển, hoặc trúng sét nhiều lần trong đời. Nhưng não bộ con người không sinh ra để hiểu những con số lớn như thế. Khi nghe 1 trên 8 triệu, nhiều người vẫn nghĩ vẫn còn cơ hội mà. Và vì vậy, họ tiếp tục mua, tiếp tục hy vọng. Một điều đáng nói là trò chơi xổ số thường được thiết kế rất thông minh, tạo cảm giác gần trúng. Ví dụ, bạn trúng 4/6 con số, tưởng chừng sát nút, nhưng thực ra tỷ lệ trúng vẫn như nhau. Nhưng bộ não thì nghĩ, suýt nữa rồi. Cũng vì thế mà chúng ta hay rơi vào ngụy biện rằng nếu chưa trúng hôm nay thì mai sẽ trúng, kiểu như đã tới lượt mình. Nhưng thực ra mỗi kỳ quay là độc lập, cơ hội chẳng thay đổi chút nào. Hậu quả của việc nghiện xổ số đằng sau những giấc mơ.
Bạn có thể đã nghe về những người từng trúng số, vài tỷ, thậm chí cả chục tỷ, nhưng chỉ vài năm sau lại trắng tay. Họ tiêu tiền như nước, cho vay, bị lừa, mua sắm vô độ và rồi vỡ mộng. Xổ số, ở một khía cạnh nào đó, có thể được xem là một dạng nghiện hành vi như cờ bạc nhẹ. Nó không gây nghiện vì chất hóa học mà vì cảm giác phấn khích, kỳ vọng và tưởng thưởng không đoán trước được. Đáng lo hơn là nó ảnh hưởng nhiều đến người có thu nhập thấp vì họ chính là những người có ít lựa chọn hơn và cần hy vọng nhiều hơn. Chính vì thế, xổ số được ví như thuế của người nghèo, một khoản chi tưởng như nhỏ nhưng lại âm thầm ngốn đi cả phần lớn thu nhập của họ. Dấu hiệu cảnh báo bao gồm mua vé mỗi ngày, chi vượt khả năng, cảm thấy bất an nếu không mua, giấu vé khỏi người thân hoặc cảm giác tội lỗi nhưng vẫn mua. Những điều ấy, nếu xảy ra liên tục, cho thấy bạn đang lệ thuộc vào trò chơi tưởng chừng vô hại này. Các giải pháp cách nhìn mới. Vậy, có cách nào để nhìn nhận xổ số đúng đắn hơn? Một số quốc gia đã hành động bằng cách giới hạn quảng cáo xổ số, gắn nhãn cảnh báo, cấm quảng bá đến trẻ vị thành niên. Tại Anh, có chiến dịch Play Responsibly, khuyến khích người dân chơi trong giới hạn kiểm soát. Nhiều nơi còn dùng doanh thu xổ số cho các mục đích tốt đẹp như tài trợ giáo dục, bệnh viện, đường xá, biến xổ số thành công cụ phục vụ cộng đồng. Một số tổ chức thiện nguyện cũng tổ chức xổ số như một cách gây quỹ, minh bạch, rõ ràng và mang lại cảm giác tham gia vì điều tốt. Cuối cùng, điều quan trọng nhất là tự hỏi bản thân mình đang chơi xổ số vì vui hay vì kỳ vọng đổi đời. Nếu mất 10.000 đồng mỗi ngày cho vé số, liệu mình có thể dùng số tiền ấy để đầu tư điều gì ý nghĩa hơn không? Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Hy vọng rằng sau khi cùng nhau nhìn lại lịch sử, phân tích tâm lý, khám phá xác suất và cả những mặt tối đằng sau trò chơi tưởng chừng đơn giản này, bạn đã có góc nhìn rõ hơn về xổ số và chính cách mình tiếp cận nó. Xổ số không xấu, nhưng sự thiếu hiểu biết, kỳ vọng sai lầm và tâm lý lệ thuộc mới là điều có thể làm tổn thương ta. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like, đăng ký kênh Vì Sao và chia sẻ với bạn bè nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng mình tiếp tục hành trình khám phá những điều kỳ thú quanh ta. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.